Hello, xin chào anh chị và các bạn. Chào mừng anh chị và các bạn đã đến với video lần này của mình. Thì video lần này mình xin giới thiệu cho anh chị và các bạn một cái mẫu máy khoan máy khoan pin đến từ thương hiệu Makita. Và mã sản phẩm của cái bộ sản phẩm này là DFF343 SIE Thì sử dụng pin 18V nhưng mà 1.5A thôi anh chị ha. Máy này chuyên dùng gia đình đây, máy gia đình Rồi đầu tiên đi kèm với máy thì có bộ phận hộp thì mình có để ra bên ngoài phần máy mình có để ra sẵn hết rồi. Đây là cái mã máy này anh chị Đó. Thì mình có để ra bên ngoài cho anh chị. Đi kèm với máy thì bao gồm những gì thì mình có để ra ngoài hết rồi. Đi kèm với máy bao gồm là thân máy này, 2 pin này, một pin gắn ở trong máy và một pin rời và một sạc Rồi bên cạnh đó thì cũng có catalog hướng dẫn sử dụng này, rồi phiếu vận hành chính hãng trên vòng 6 tháng của Makita Rồi đầu tiên thì đến với cái phần pin thì như anh chị thấy thì đây là cái bộ phận pin Makita 1.5A Xin lỗi các anh chị là nãy mình nói 18V không phải nha, mình nhầm. Đây 14.4V anh chị bộ này 14.4V. Rồi cục pin 14.4V 1.5A thì rất là nhỏ gọn thôi anh chị đó, rất là đẹp luôn. Pin thế hệ mới là có dấu sao của thương hiệu Makita anh chị đó, rất là đẹp luôn. Mẫu mới 14V 1.0A 1.5A Rồi phía sau thì nó sẽ có cái mã pin này rồi tem cảnh báo này Rồi thì đây mã pin này là BL1415N đây anh chị Rồi muốn đặt riêng rời thì bên mình cũng có bán rời phụ kiện phụ tùng Makita thì bên mình bán rời đầy đủ hết. Rồi tiếp theo đó là một bộ sạc. Đây là bộ sạc. Đây là bộ sạc siêu nhanh đến từ Makita. Siêu nhanh sạc được cho pin 14 này, rồi pin 18V nữa nha anh chị Đấy, bộ sạc này DC18SD Sạc sử dụng nguồn 2.2 rồi. Phía sau thì cũng có tem này, mã máy này, tem thông số này tem thông số này. Pin này thì sạc đâu đó khoảng 30 tới 40 phút là đầy pin anh chị Rồi tiếp tục đó tới với nhân vật chính của chúng ta thì như anh chị để thấy thì thân máy thì rất là nhỏ gọn này, rất là đẹp Đây để cho anh chị xem rõ hơn Đây. Đấy, máy rất là đẹp luôn. Phía trên thì có bộ phận đảo chiều rồi. Đây, phía trên thì đây là cái bộ phận tăng cấp độ Đây là bộ phận tăng cấp độ đây. Đây bộ phận tăng cấp độ 1, 2, cấp độ lớn nhỏ. Rồi, gắn đầu khoan thì gắn được đầu 10 ly gắn được đầu 10 ly đây anh chị. Đó, gắn được đầu 10 ly. Với tốc độ thì nó có 2 cấp độ từ 400 cho tới 1003 vòng trên phút rất là mạnh luôn, có tem số series đầy đủ Tem này cái bộ phận tem có hình vẽ 7 màu đây anh chị máy rất là đẹp luôn, rất là nhỏ gọn. Tay cầm thì được ốp cao su hết rồi. Đấy, ốp cao su hết để chúng ta chống va đập chống thì sợ rơi vỡ Rồi tăng cấp độ đầu khoan 10 ly, sử dụng pin 14V 4V 1.5A. Rồi phía sau thì phần hiển thị pin đây. Đây, động cơ logo Makita thì được in dập nổi rất là đẹp anh chị rất là đẹp luôn. Còn máy này rất là nhỏ gọn. Cái mẫu này thì rất là thông dụng cho gia đình gia đình xài rất ok, tại vì giá thành nó vừa rẻ này, sử dụng pin tốt này thương hiệu của Makita thì lúc nào cũng tốt rồi. Rồi rẻ này có chế độ khoan đây bằng vít đây, con tường 2 chế độ Rồi, đây là